Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Tôi và Tạ Nguyên yêu nhau suốt 3 năm. Đến khi kết hôn mới biết anh ấy là con giới siêu tài phiệt. Nhưng mấy người anh em của anh ấy lại nói tôi vì tiền mà đến với anh ấy. Thậm chí còn xúi anh ấy kiểm soát tài chính của tôi. Không ngờ Tạ Nguyên lại tin thật. Sau khi cưới không cho tôi đi làm. Mỗi tháng chỉ phát cho tôi 1.000 tệ. Anh ấy nói thế là đủ dùng rồi. Đúng là đủ thật. Tôi không những ngày nào cũng đi mua sắm, mà còn mua được cả đồ dưỡng da cao cấp và túi hiệu. Anh ấy bắt đầu nghi ngờ, chất vấn tôi tiền ở đâu ra. Tôi làm mặt vô tội, chồng ơi, là mỗi tháng anh cho em đó mà. Anh ấy giận dữ, mỗi tháng anh chỉ cho em 1.000. Làm được gì chứ? Thì ra anh ấy cũng biết, một tháng 1.000 thật sự chẳng làm được gì cả. Nhưng không sao cả. Anh ấy mỗi tháng cho tôi 1.000. Còn những người anh em tốt của anh ấy mỗi người cho tôi 1 triệu hi hi. Tôi vừa đi mua sắm về, vừa vào nhà đã thấy Tạ Nguyên ngồi trên ghế sofa. Anh ấy ngẩng đầu hỏi tôi đi đâu vậy. Tôi giơ túi xách trên tay lên, nói đi dạo phố. Mua chút đồ thôi. Anh ấy nhíu mày, sao lại đi dạo phố nữa rồi? Quản gia nói hôm qua em vừa mua một đống đồ mà. Tôi thấy mấy người họ nói không sai. Em đúng là kẻ ham vật chất. Lời anh ấy đột nhiên dừng lại. Ánh mắt rơi vào chiếc túi Guno trong tay tôi. Đó là thương hiệu cao cấp. Một món đồ bất kỳ cũng đều cả chục ngàn. Nguyệt Sang em lại dám mua Guno. Tiền đâu ra mà mua Guno? Tôi làm mặt vô tội, chồng ơi. Là tiền anh cho em mỗi tháng đó mà. Anh ấy giận dữ, mỗi tháng anh cho em bao nhiêu tiền? Chẳng lẽ anh không biết sao? Một tháng 1.000 đủ làm được gì chứ? Tôi nhìn anh ấy, chồng à. Trước đó anh chẳng bảo một tháng 1.000 là đủ sao? Nếu anh thấy một tháng 1.000 là ít. Vừa rồi sao còn nói em ham vật chất? Tạ Nguyên chợt nhớ ra hai câu nói mâu thuẫn của mình. Ánh mắt bỗng chốc tối sầm lại. Điện thoại đổ chuông. Tạ Nguyên nhìn tôi một cái. Cuối cùng cũng bắt máy rồi vội vàng rời đi. Tôi trở về phòng. Tạ Nguyên có người anh em thân thiết là Phối Xuyên nhắn tin cho tôi. Nguyệt Sang, đồ hôm nay mua có thích không? Tiền có đủ không? Tôi còn chưa kịp trả lời Phối Xuyên. Anh ấy đã rút lại tin nhắn hỏi tiền có đủ không. Ngay sau đó, tài khoản ngân hàng của tôi báo nhận được 2 triệu tệ. Đúng là đàn ông thực thụ. Chưa bao giờ hỏi phụ nữ tiền có đủ dùng không. Điểm này, mấy anh em tốt của Tạ Nguyên làm tốt hơn anh ấy rất nhiều. Tôi và Tạ Nguyên là đôi tình nhân thời đại học. Yêu nhau 3 năm suốt thời sinh viên. Lúc mới quen Tạ Nguyên, anh ấy làm việc bán thời gian ở thư viện. Lúc yêu nhau cũng luôn mang dáng vẻ túng thiếu. Đến khi tốt nghiệp tính chuyện cưới xin, tôi mới biết Tạ Nguyên là con nhà giàu. Lần đầu ra mắt bố mẹ chồng, tôi rất hồi hộp. Vì tôi biết, nhà giàu thường có yêu cầu rất cao với con dâu. Ít nhất cũng không phải người xuất thân nghèo như tôi. Nhưng không ngờ, bố mẹ Tạ Nguyên lại rất hài lòng về tôi. Bởi vì hồi đại học, để rèn luyện Tạ Nguyên, mỗi tháng họ chỉ cho anh ấy rất ít tiền tiêu vặt. Họ không ngờ dù vậy, vẫn có con gái bằng lòng ở bên Tạ Nguyên. Họ cho rằng tôi không cố ý tiếp cận Tạ Nguyên vì tiền. Điều này khiến họ rất vui. Yêu 3 năm, không chỉ có được tình yêu trọn vẹn, mà còn phát hiện bạn trai là thiếu gia. Bố mẹ bạn trai cũng rất hài lòng với tôi. Khi đó tôi có cảm giác mọi điều tốt đẹp trên đời đều đổ lên đầu tôi. Cho đến đêm trước đám cưới, tình cờ, tôi nghe được cuộc trò chuyện của Tạ Nguyên với mấy người anh em. 3 người đó là anh em thân thiết từ nhỏ với anh ấy. Một người tên Phối Xuyên, vừa tốt nghiệp đã tiếp quản công ty gia đình, làm ăn rất phát đạt. Một người tên Giang Tống Niên, sinh ra trong gia đình nghệ thuật, bản thân cũng là họa sĩ nổi tiếng. Còn một người tên là Tống Mạt Niên, xuất thân gia đình có cả quyền lẫn thế, là một luật sư nổi tiếng. À Tạ Nguyên, đây là bạn gái cậu quen 3 năm đại học sao? Nhìn có vẻ xuất thân bình thường. Liệu có phải vì tiền mà đến với cậu không? Người nói là Phối Xuyên. Tạ Nguyên sững người một lúc rồi mới trả lời A Xuyên. Đừng đùa kiểu đó. Cậu cũng biết, hồi đại học bố mẹ tôi mỗi tháng chỉ cho tôi 1.000. Cô ấy sao có thể nhắm vào tiền của tôi chứ? Lúc này, Giang Tống Niên lặng lẽ nói một câu Tạ Nguyên. Tôi nhớ cậu từng lên báo vài lần phải không? Lỡ đâu cô ấy biết trước thân phận của cậu, có ý đồ từ trước thì sao? A Niên sao cậu cũng theo A Xuyên đùa bậy vậy? Nguyệt Sang không phải kiểu người đó. Giang Tống Niên khẽ cười, không nói thêm gì nữa. Tạ Nguyên, lòng phòng người không thể không có. Cậu cũng biết, nhưng gia đình chúng ta, điều sợ nhất chính là tranh chấp tài sản. Lỡ kết hôn 2 năm rồi không hợp, cô ấy có thể lấy đi 1/2 tài sản của cậu đấy. Tôi khuyên cậu nên cẩn thận, làm sẵn thỏa thuận tiền hôn nhân, kiểm soát tài chính của cô ấy chẳng hạn.
Dù sao cậu biết đó, bố tôi năm xưa cũng bị mất mấy chục triệu như vậy. Tống Mạt Nhiên đúng là luật sư, mỗi lời nói ra đều là tính toán thiệt hơn. Tôi không nghe thêm nữa. Dù sao họ là anh em của Tạ Nguyên, nhắc nhở anh ấy đề phòng tôi cũng có thể hiểu được. Nhưng tôi tin, Tạ Nguyên hiểu con người tôi thế nào. Nhưng sáng hôm sau, Tạ Nguyên đưa tôi một bản thỏa thuận tiền hôn nhân. Tôi nhìn vào bản thỏa thuận đó, đôi mắt tràn đầy khó tin. Tạ Nguyên, ý anh là sao? Anh không tin em sao? Tạ Nguyên có lẽ không ngờ. Tôi đã sớm nghe được cuộc nói chuyện của họ. Anh tìm đại một cái cớ để qua loa với tôi cả tháng. Tôi chưa từng không tin anh. Đây là quy tắc nhà chúng tôi. Thỏa thuận tiền hôn nhân là điều bắt buộc. Tôi hỏi ngược lại, nếu không phải không tin tôi, vậy tại sao lại bắt buộc phải có thỏa thuận tiền hôn nhân? Tạ Nguyên, chúng ta đã yêu nhau 3 năm rồi. Không phải 3 tháng. Càng không phải 3 ngày. 3 năm rồi mà anh vẫn không tin tôi sao? Nếu đã như vậy, thì đám cưới này không cưới cũng được. Nói xong, tôi ném mạnh bản thỏa thuận lên bàn rồi chạy ra ngoài. Tối hôm đó, Tạ Nguyên tìm được tôi. Thành khẩn thừa nhận lỗi sai. Anh thừa nhận mình nhất thời hồ đồ. Anh hứa sẽ không nhắc đến thỏa thuận tiền hôn nhân nữa. Còn tôi thì mềm lòng tha thứ cho anh, tưởng rằng đây chỉ là một biến cố nhỏ trước hôn nhân. Không ngờ nó chỉ mới là khởi đầu. Sau kết hôn, Tạ Nguyên lấy lý do sức khỏe tôi không tốt, bảo tôi nghỉ việc. Đúng lúc đó công ty đang làm ăn sa sút, cận kề phá sản. Đã nợ lương chúng tôi mấy tháng trời. Tôi đòi lại được lương rồi chủ động nghỉ việc. Dự định nghỉ ngơi một thời gian rồi sẽ đi làm lại. Không ngờ rằng, sau khi nghỉ việc, tôi không thể quay lại làm việc nữa. Trước hết là vì Tạ Nguyên hết mực phản đối. Anh cho rằng tôi làm nội trợ ở nhà cũng là một lựa chọn không tệ. Thật không thể tin được Tạ Nguyên lại có suy nghĩ như vậy. Tạ Nguyên, anh biết mà, tôi chưa bao giờ muốn làm nội trợ. Tôi muốn có sự nghiệp của riêng mình. Nhưng Tạ Nguyên lại nói khi em có sự nghiệp rồi, cuối cùng cũng là vì tiền thôi. Nhà họ Tạ đã đủ giàu rồi. Tôi cạn lời, quyết định ra ngoài tìm việc luôn. Nhưng tôi nộp cả 100 bộ hồ sơ. Vậy mà không có công ty nào phản hồi. Nguyệt Sang, đừng phí công nữa. Ở Bắc Thành em không tìm được việc đâu. Nhìn vẻ mặt đầy tự tin của Tạ Nguyên, tôi như hiểu ra mọi chuyện. Tạ Nguyên, anh phong sát tôi, không cho tôi đi làm. Nhưng Tạ Nguyên lại cười khinh bỉ Nguyệt Sang. Em đừng giả vờ nữa. Em chẳng phải vẫn luôn muốn như vậy sao? Muốn yên ổn làm bà Tạ cho sung sướng mà. Tôi ngơ ngác, không hiểu ý anh là gì. Sau khi chúng ta đăng ký kết hôn, em đi ăn với bạn bè. Lúc anh tới đón em, cuộc trò chuyện giữa em và bạn, anh đều nghe thấy hết. Tạ Nguyên lặp lại từng câu trước mặt tôi. Bạn em nói em may mắn, vớ được một con rùa vàng. Còn nói đợi em ly hôn rồi, sẽ chia được một khoản tài sản lớn, hoặc tranh thủ trong hôn nhân kiếm một mớ nuôi hắn. Em không những không phản bác, còn một tiếng Nguyệt Sang. Em kết hôn với anh là vì tiền đúng không? Muốn moi được chút gì đó từ anh đúng không? Chẳng trách, lúc anh bảo em ký thỏa thuận tiền hôn nhân, phản ứng của em lại dữ dội như vậy. Nghe những lời của Tạ Nguyên, tôi choáng váng. Anh ấy lại tin mấy câu đùa của bạn bè tôi thật. Tạ Nguyên, tụi em chỉ đùa thôi mà. Nhưng anh ấy hoàn toàn không nghe tôi nói. Nguyệt Sang, chúng ta kết hôn rồi, cũng không ký thỏa thuận. Mục đích của em cũng đạt rồi. Dù sao em cũng chỉ muốn làm mệnh phụ phu nhân. Cần gì ra ngoài đi làm giả vờ với anh nữa chứ? Tôi không thể chịu đựng nổi nữa Tạ Nguyên. Chúng ta ly hôn đi. Dù sao anh cũng nghĩ tôi tham tiền. Tôi ra đi tay trắng, ký vào giấy tờ không cần một xu của anh. Thế được chưa? Nhưng Tạ Nguyên chỉ ngẩng đầu, lạnh lùng nhìn tôi. Nhanh vậy đã không nhịn được muốn ly hôn rồi à? Em không ký thỏa thuận tiền hôn nhân, ly hôn lại tay trắng rời đi. Em muốn người ngoài nhìn chúng ta thế nào? Hay đây cũng nằm trong kế hoạch của em, giả vờ ra đi tay trắng, để nhà anh phải dùng tiền bịt miệng em. Nguyệt Sang, anh sẽ không ly hôn đâu. Tốt nhất em đừng mơ. Khoảnh khắc ấy, tôi cảm thấy hoang mang. Người trước mặt tôi đây, thật sự là người yêu tôi suốt 3 năm sao? Tạ Nguyên, chúng ta ly hôn đi. Tôi ra đi tay trắng, không cần bất kỳ bồi thường nào. Chúng ta quen nhau 3 năm. Đến chút lòng tin này tôi cũng không có sao. Tạ Nguyên cầm bút mà tay run nhẹ. Anh nói rồi, anh không đồng ý ly hôn. Lúc đầu anh cũng nghĩ anh có thể tin em. Kết quả mọi chuyện đều là em có tính toán từ trước. Từ đó về sau, quan hệ giữa tôi và Tạ Nguyên rơi vào băng giá. Anh ấy không những không cho tôi ra ngoài làm việc, mỗi tháng còn chỉ cho tôi 1.000. Anh nói nhà không cần trả tiền thuê, lại có người giúp việc lo ăn ở. 1.000 là đủ rồi.
Từ đó tôi trở thành bà Tạ hữu danh vô thực của nhà họ Tạ. Chỉ có cái danh, trên người không có nổi một đồng. Nghĩ đến chuyện cũ, tôi siết chặt điện thoại trong tay. Cho đến khi Phối Xuyên gửi tin mới, tôi mới hoàn hồn. Tại sao không trả lời tin nhắn của anh? Đang làm gì vậy? Tôi trả lời là đang xem đồ. À đúng rồi, tôi nhớ ra lâu rồi em chưa mua đồ. Ngay sau đó, tài khoản ngân hàng của tôi lại báo nhận thêm 2 triệu tệ. Dạo này ra nhiều mẫu mới xuân thu. Em chọn vài món hợp với em nhé. Anh nghĩ em mặc sẽ đẹp lắm. Nhìn số dư tài khoản tăng thêm 4 triệu. Tôi khẽ cong môi, dạo này chưa mua được. Hôm nay tôi đi mua sắm về thì gặp Tạ Nguyên. Anh ấy bắt đầu nghi ngờ rồi. Trông anh ấy có vẻ rất giận dữ. Còn hỏi tôi tiền đâu ra. Đầu bên kia im lặng một lúc. Vậy để chị gái anh mua rồi mang qua cho em. Đến lúc anh ấy hỏi. Em cứ nói là chị anh tặng em nhé. Nhưng mà Nguyệt Sang, khi nào em mới ly hôn với Tạ Nguyên? Chẳng lẽ đại thiếu gia nhà họ Phối như anh đây phải làm người thứ ba mãi sao? Đối mặt với câu hỏi của anh ấy, tôi chỉ đáp lại 2 chữ, đừng vội. Dù sao Phối Xuyên cũng không phải người thứ ba. Trước anh ấy còn có 2 người anh trai đang xếp hàng cơ mà. Đúng lúc đó, Tống Mạt Niên gửi tin nhắn cho tôi. Vài ngày nữa có một buổi đấu giá. Em đi cùng tôi được không? Đương nhiên rồi, em thích món nào cứ chọn. Giọng điệu hào phóng ấy, so với lúc anh ta nhắc Tạ Nguyên đề phòng tôi, thật khác nhau một trời một vực. Nói ra mới nhớ, lần đầu tôi gặp trực tiếp Tống Mạt Niên là ở trại trẻ mồ côi. Sau khi lên đại học, mỗi tháng tôi đều đến trại trẻ mồ côi làm tình nguyện. Dù sau khi kết hôn với Tạ Nguyên hôn nhân không thuận lợi, tôi cũng chưa từng bỏ thói quen đó, tiện thể còn dành dụng khoản sinh hoạt phí mà Tạ Nguyên đưa để quyên góp cho trại trẻ. Vì tôi cũng là một đứa trẻ mồ côi, sống ở trại trẻ đến năm 8 tuổi, được một bà cụ nhận nuôi. Bà là một giáo viên già, hết lòng với tôi, tiền học và sinh hoạt đều do bà tích góp từ lương và lương hưu. Vì thế sau khi hiểu chuyện, tôi cũng học theo bà, đến trại trẻ, giúp đỡ những đứa trẻ giống tôi ngày trước. Người trẻ đi tình nguyện ở trại trẻ không nhiều, nên Tống Mạt Niên cao ráo đẹp trai, rất nổi bật giữa đám tình nguyện viên. Ban đầu với người anh em tốt của Tạ Nguyên này, tôi chỉ muốn giữ khoảng cách. Dù sao những lời anh ta nói với Tạ Nguyên, tôi đều nghe rõ rành rành. Nhưng không ngờ Tống Mạt Niên lại chủ động tiếp cận tôi. Vì công ty họ muốn phối hợp với trại trẻ, tổ chức một hoạt động chăm sóc trẻ tự kỷ, nên anh ta tìm tôi để tìm hiểu tình hình của các bé tự kỷ trong trại. Dù tôi không thích Tống Mạt Niên, nhưng với trại trẻ thì đó là điều tốt. Cả buổi chiều, tôi tích cực trả lời các câu hỏi của Tống Mạt Niên. Cuối cùng tôi hỏi anh ta còn điều gì cần hỏi không. Anh ta nhìn tôi thật lâu, bà Tạ, cảm ơn câu trả lời của em. Tôi có thể mời em một bữa không? Thật ra tôi nên từ chối. Thứ nhất tôi là người đã có chồng. Thứ hai anh ta là anh em thân thiết của chồng tôi. Nói đi cũng phải nói lại. Tôi bị mang tiếng là người ham vật chất. Nhưng khi Tống Mạt Niên nói muốn mời tôi ăn đồ nướng, tôi bất giác nuốt nước bọt. Đồ nướng, tôi đã lâu chưa được ăn rồi. Tối hôm đó tôi trước mặt Tống Mạt Niên, ăn đến mức có thể gọi là ngấu nghiến cũng không sai. Đến mức Tống Mạt Niên muốn nói chuyện với tôi mấy lần, đều bị tôi cắt ngang. Món này ngon quá. Đợi tôi ăn xong rồi nói. Bò nướng có thể gọi thêm phần nữa không? Tống Mạt Niên vất vả nướng cả buổi tối cho tôi ăn. Đến khi ăn uống no nê, tôi mới ngẩng đầu nhìn người đàn ông trước mặt. Anh Tống, cảm ơn vì bữa ăn. Tống Mạt Niên cười. Tạ tổng có biết vợ mình bình thường ăn không đủ no không? Nghe câu đó, tay tôi đang lau miệng chợt khựng lại. Nói đến chuyện ăn không đủ, một phần cũng do công của anh Tống cả. Việc Tạ Nguyên mỗi tháng chỉ cho tôi 1.000. Ngay cả người giúp việc trong nhà cũng biết. Họ hoàn toàn không xem tôi ra gì. Ăn mặc dùng đều theo tiêu chuẩn rẻ nhất. Dù sao Tạ Nguyên cũng sẽ không phát hiện. Dù có phát hiện cũng chẳng để tâm. Nói xong câu đó, tôi quay đầu bước đi. Dù sao tôi cũng chỉ muốn ăn một bữa đồ nướng. Tiện thể châm chọc Tống Mạt Niên vài câu. Không ngờ Tống Mạt Niên lại đuổi theo. Anh ta gọi tôi từ phía sau Nguyệt Sang. Tạ Nguyên căn bản không tin em đúng không? Em chưa từng nghĩ đến việc đổi một người khác sao? Ví dụ như tôi trong góc khuất. Tôi âm thầm trợn mắt. Đồ thần kinh. Khuyên anh em mình đề phòng vợ. Quay đầu lại còn đào góc tường nhà người ta. Nhưng câu tiếp theo của Tống Mạt Niên khiến tôi khựng lại. Tôi có thể cho em 1 triệu mỗi tháng. Thật ra ban đầu tôi không định nhận lời Tống Mạt Niên. Dù cuộc hôn nhân giữa tôi và Tạ Nguyên chỉ còn cái vỏ, nhưng giới hạn đạo đức của tôi không cho phép vượt ranh giới. Nhưng khi tôi về đến nhà, TV đang đưa tin Tạ Nguyên bỏ ra 100 triệu
để mua một sợi dây chuyền xa xỉ tặng cho một nữ minh tinh nổi tiếng. Thấy tin tức đó, tay tôi run lên. Tạ Nguyên mỗi tháng chỉ cho tôi 1.000 tệ, nhưng lại sẵn sàng chi 100 triệu mua dây chuyền cho người khác. Tối hôm đó, lần đầu tiên tôi chờ Tạ Nguyên ở phòng khách. Tôi cần một lý do. 2 giờ sáng, Tạ Nguyên cuối cùng cũng về. Trên người nồng nặc mùi nước hoa của phụ nữ lạ. Anh ta vừa bước vào thấy tôi thì ngạc nhiên. Nguyệt Sang, em ngồi đây làm gì? Đợi anh Tạ. Tạ Nguyên trong mắt ánh lên cảm xúc khó hiểu. Đợi anh làm gì? Tôi nhìn anh. Ánh mắt điềm tĩnh. Anh mua tặng người ta sợi dây chuyền trị giá 100 triệu. Ánh mắt Tạ Nguyên tối sầm. Khi nhìn tôi lần nữa đã mang theo chút châm chọc. Đúng vậy. 100 triệu, anh đã tặng rồi. Sao, em đợi anh đến giờ chỉ để hỏi chuyện đó sao? Tay tôi siết thành nắm đấm càng lúc càng chặt. Tại sao vậy? Tạ Nguyên cười. Còn tại sao gì nữa? Chỉ là một sợi dây chuyền 100 triệu thôi mà. Tặng là tặng. Người ta là minh tinh nổi tiếng. Đâu thiếu 100 triệu này. Nguyệt Sang, chẳng lẽ em muốn hỏi vì sao anh không tặng em sao? Nguyệt Sang, em xứng sao? Cả đời em có kiếm nổi 100 triệu không? Em chẳng qua chỉ là kẻ đầy toan tính. Trong mắt chỉ có tiền, là loại đàn bà ham tiền mà thôi. Nói xong, Tạ Nguyên lên lầu. Trước khi đi còn liếc nhìn tôi một cái. Giọng đầy mỉa mai. Thật không ngờ. Lần đầu em đợi anh về sau khi kết hôn. Lại là vì hỏi một sợi dây chuyền. Nguyệt Sang, em quả nhiên là kiểu người như anh tưởng. Nhưng tối đó tôi một mình đi trên phố. Khóc đến nỗi không nói nên lời. Tôi cầm theo địa chỉ Tống Mạt Niên đưa. Tìm đến nhà anh ấy. Khi thấy tôi, anh ấy ngạc nhiên hỏi, 10 vạn không đủ sao? Tôi đâu rẻ mạt như vậy. Tôi muốn 100 vạn. Tống Mạt Niên không do dự một giây nào. Được thôi. Tôi muốn ngay bây giờ. Gửi số tài khoản cho tôi. Tôi sẽ bảo phòng tài vụ chuyển ngay. Tống Mạt Niên là người con nhà giàu đầu tiên mà tôi thật sự tiếp xúc. Sau một thời gian tiếp xúc, cuối cùng tôi cũng hiểu thế nào là giới hào môn. Ở bên anh ấy, bất kỳ túi hiệu hay quần áo xa xỉ nào cũng không cần nhìn giá. Chỉ cần tôi nói một câu, anh ấy có thể lập tức tu sửa lại trại trẻ mồ côi. Lúc tham dự buổi đấu giá, chỉ vì tôi nói một câu tôi thích, anh ấy chẳng chớp mắt liền mua cho tôi một chiếc dây chuyền tình biển lam trị giá hơn 200 triệu. Tôi kéo nhẹ tay áo anh ấy thì thầm, Tống Mạt Niên, cái này đắt quá. Nhưng Tống Mạt Niên chỉ nhìn tôi, mỉm cười dịu dàng, không đắt thì đâu xứng. Tôi không muốn mua hàng rẻ tiền tặng em. Em xứng đáng với món quý giá nhất tại buổi đấu giá này. Cảnh tượng ấy bị một tay phóng viên giả làm khách dự đấu giá chụp lại. Hôm sau, tin tức thiếu gia nhà họ Tống chi 200 triệu mua trang sức tặng bạn gái lên hot search. Lúc đó, Tống Mạt Niên và Giang Tống Niên đang bàn chuyện hợp tác trong thư phòng của Tạ Nguyên. Thấy tin, sắc mặt Tạ Nguyên tối sầm lại. Anh ta bóp cổ Tống Mạt Niên, Tống Mạt Niên, cậu bị điên à? Cậu có biết Nguyệt Sang là vợ tôi không? Khỉ thật, cậu là anh em của tôi đấy. Cậu điên thật rồi sao? Nghe tiếng ồn, tôi vội đi đến kéo Tạ Nguyên ra. Nhưng bị anh ta đẩy ngã. Nguyệt Sang, chuyện này không liên quan đến cô. Giang Tống Niên sau khi chắc chắn tôi không sao, bước đến trước mặt Tạ Nguyên. Anh Tạ Nguyên, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Sao anh lại đánh anh Mạt Niên? Tạ Nguyên cười lạnh, Tống Mạt Niên tên khốn này, đào tường đào đến cả anh em mình. Nói xong anh nhìn về phía Tống Mạt Niên, Tống Mạt Niên, bên cậu không có đàn bà hay sao? Cứ bám giết lấy vợ tôi. Tạ Nguyên nhìn sang Giang Tống Niên, tưởng rằng anh ta sẽ đứng về phía mình. Nhưng mặt Giang Tống Niên tái nhợt, không nói một lời. Tạ Nguyên bỗng cảm thấy hoang mang. Tối hôm đó, Tạ Nguyên gọi điện cho một người anh em thân thiết khác, là Phối Xuyên để trút bầu tâm sự. Nhưng Phối Xuyên không còn độc miệng như thường lệ, chỉ ấp a ấp úng nói, Tạ Nguyên, hay là cậu ly hôn với Nguyệt Sang đi. Dù gì cậu cũng không yêu cô ấy. Cuối cùng Tạ Nguyên cũng nhận ra có gì đó không ổn. Người chồng 3 năm chưa từng quan tâm đến tình hình tài chính của tôi, bắt đầu chăm chú xem bảng sao kê tài khoản của tôi. Tạ Nguyên ngồi đối diện tôi, chăm chú nhìn từng dòng sao kê ngân hàng. Năm đầu sau hôn nhân, mỗi tháng anh ấy chuyển cho tôi 1.000 đồng tiền sinh hoạt, và tôi đều gửi nguyên vẹn 1.000 đó, quyên góp cho trại trẻ mồ côi. Vào ngày kỷ niệm 1 năm kết hôn, tài khoản của tôi đột nhiên nhận được khoản chuyển 1 triệu. Sau đó mỗi tháng đúng ngày đó, tài khoản tôi lại có thêm 1 triệu. Nửa năm sau, tài khoản tôi mỗi tháng sẽ nhận được 2 khoản chuyển 1 triệu. Một từ Tống Mạt Niên, một từ Giang Tống Niên. Khi Tạ Nguyên thấy 3 chữ Giang Tống Niên, tay anh ấy run lên. Tờ sao kê ngân hàng suýt rơi khỏi tay. Anh ngẩng đầu nhìn tôi, tưởng anh sẽ như thường lệ
buông ra những lời khó nghe. Nhưng anh chỉ kìm nén cảm xúc trong mắt, tiếp tục cúi đầu xem sao kê. Rất nhanh sau đó, anh lại cau mày. Bởi vì trên sao kê xuất hiện thêm một cái tên quen thuộc. Phối Xuyên, những người từng nói tôi là kẻ ham vật chất trước mặt anh. Xúi anh mau ly hôn với tôi. Lại là những người ngay từ lần gặp đầu tiên đã phải lòng tôi, âm thầm theo đuổi, không tiếc mỗi tháng chuyển tiền cho tôi. Tôi ngồi lặng trên ghế sofa, nhìn cảm xúc của Tạ Nguyên dâng trào rồi lại dâng trào. Trong lòng tôi lại nảy sinh chút cảm giác sung sướng khi trả thù. Không biết đã bao lâu trôi qua, Tạ Nguyên cuối cùng cũng xem xong tất cả sao kê. Anh nắm chặt tờ bảng sao kê ngân hàng. Tôi tưởng anh sẽ nổi giận, sẽ gào lên, sẽ mắng tôi là loại đàn bà chỉ biết tiền. Nên tôi lên tiếng trước, Tạ Nguyên, anh cũng thấy rồi đó. Chúng ta ly hôn đi. Thật ra, ban đầu tôi không định để Tạ Nguyên biết sớm như vậy. Vì, tôi cần một danh nghĩa là người đã có chồng để làm lý do. Nếu không, ba người Tống Mạt Niên luôn đòi tôi cho họ một danh phận. Không ngờ, chuyện Tống Mạt Niên mua dây chuyền lại lên báo. Đã vậy thì cứ thuận nước đẩy thuyền mà ly hôn. Dù sao sớm muộn cũng phải chia tay. Nhưng Tạ Nguyên rất lâu vẫn không nói gì. Khi anh ngẩng đầu, đôi mắt anh đỏ hoe rưng rưng nước. Nguyệt Sang, anh không đồng ý ly hôn. Em không phải tự nguyện đúng không? Là họ dùng tiền dụ dỗ em, nên em mới lỡ lầm đúng không? Chỉ cần em nói thẳng rằng em không yêu họ, anh sẽ xem như chưa từng xảy ra chuyện gì. Sau này anh cũng sẽ không giống trước nữa. Không chỉ cho em 1.000 mỗi tháng. Em muốn bao nhiêu, anh cũng sẽ cho. Tôi chậm rãi mở lời. Giọng nói lạnh lùng và bình thản. Anh đổ hết mọi nguyên nhân lên đầu mấy người anh em của anh, cho rằng họ dùng tiền dụ dỗ tôi. Đúng không? Vậy nên Tạ Nguyên, cho đến tận bây giờ, anh vẫn nghĩ tôi là loại phụ nữ ham vật chất đúng không? Anh nghĩ tôi vì tiền mà bán đứng chính mình đúng không? Tạ Nguyên nhìn tôi, ánh mắt tuyệt vọng, chẳng phải là như vậy sao? Nếu năm đó em không cố ý tiếp cận anh, không vì tiền, thì tại sao lại không chịu ký thỏa thuận tiền hôn nhân? Nếu em thật sự yêu anh, tại sao chỉ vì anh mỗi tháng chỉ cho em 1.000, mà em không buồn để ý đến anh nữa? 3 năm kết hôn rồi, em đã từng chủ động nói chuyện với anh lấy một câu chưa? Thậm chí lần duy nhất đợi anh về nhà, cũng chỉ để chất vấn anh sao lại mua dây chuyền cho người khác, không tặng em. Nguyệt Sang, rốt cuộc em yêu tiền của anh, hay yêu chính con người anh? Tôi chưa bao giờ thấy Tạ Nguyên như thế này. Giống như chỉ một giây nữa sẽ sụp đổ. Thế nhưng, ngay cả đến giây phút hôn nhân sụp đổ, anh vẫn cho rằng tôi rời đi vì tiền. Tôi cúi đầu, giọng nói không mang chút cảm xúc. Tạ Nguyên, anh quá đánh giá cao sức hấp dẫn của đồng tiền, đồng thời cũng đánh giá thấp tình cảm từng có của chúng ta. Năm tôi 19 tuổi thật lòng yêu anh. Lần đầu tiên gặp Tạ Nguyên, anh đang làm việc bán thời gian ở thư viện. Trên người là bộ quần áo cũ kỹ nhưng gọn gàng. Nụ cười trên mặt ngây ngô và chân thành. Tôi đã phải lòng anh từ cái nhìn đầu tiên. Để có thể gặp anh, ngày nào tôi cũng mượn rồi trả sách ở thư viện. Cuối cùng sau 3 tháng, tôi xin được cách liên lạc của anh. Lại 3 tháng sau tôi tỏ tình. Món quà tỏ tình là một đôi giày thể thao. Lúc đó Tạ Nguyên rất thích chơi bóng rổ, nhưng đôi giày thể thao trên chân đã cũ mềm. Tôi tưởng gia đình Tạ Nguyên khó khăn, không đủ tiền mua giày mới, nên đã dành dụm tiền sinh hoạt 2 tháng, mua tặng anh một đôi giày. Trước lời tỏ tình của tôi, Tạ Nguyên có chút lúng túng. Nguyệt Sang, anh có thể không có tiền, có thể không cho em được một tình yêu như em mong muốn. Em vẫn muốn ở bên anh sao? Tôi không hề do dự, bởi vì khi đó tôi thật sự yêu anh. 3 năm yêu nhau với Tạ Nguyên, toàn bộ chi phí yêu đương đều do tôi lo. Lúc đó tôi nghĩ anh không có tiền, nên mỗi sinh nhật của tôi, chỉ cần anh cùng tôi ăn một bữa cơm canteen là đủ. Còn mỗi sinh nhật của anh, tôi sẽ dành dụm mấy tháng liền để mua cho anh thứ mà anh cần. Cứ như vậy suốt 3 năm, chỉ vì mấy câu nói của bạn anh, cùng một câu đùa vô tình tôi nói với bạn, tôi liền biến thành một người đàn bà ham vật chất. Thậm chí anh còn nghĩ, tôi biết trước thân phận của anh mà tiếp cận anh. Tạ Nguyên, tôi chưa từng đòi hỏi gì từ anh, càng không nợ nần anh điều gì. Có lẽ là giữa chúng ta đã có quá nhiều khoảng cách. Đối diện với những lời chân thành của tôi, Tạ Nguyên vẫn không muốn tin. Vậy năm đó, tại sao em không chịu ký thỏa thuận tiền hôn nhân? Bản thỏa thuận đó là giả. Dù em có đồng ý, nó cũng không có hiệu lực pháp lý nào. Tôi thấy mệt mỏi. Tạ Nguyên trông thì có vẻ rất yêu tôi, nhưng lại luôn phải thử lòng, phải xác nhận tôi có yêu anh một cách không toan tính, thì anh mới yên tâm mà yêu tôi. Tạ Nguyên, thật ra, ngay trước khi anh đưa tôi ký thỏa thuận tiền hôn nhân,
Tôi đã nghe được cuộc nói chuyện của anh với bạn bè rồi. Ngay trước khi thấy bản thỏa thuận, tôi còn tự tin nghĩ rằng anh sẽ không tin lời họ, mà sẽ chọn tin tưởng tôi. Nhưng anh không làm vậy. Anh chọn thử lòng tôi. Bản thỏa thuận có thể là giả, nhưng sự nghi ngờ và thử thách của anh với tôi lại là thật. Tạ Nguyên, yêu anh thực sự rất mệt mỏi. Phải luôn bị thử, luôn bị nghi ngờ, còn phải chịu đựng những lời nói tổn thương của anh. Nói xong, tôi khẽ thở dài một hơi. Giấy ly hôn tôi sẽ nhờ người gửi đến. Tôi đi trước đây. Nhưng giây sau, Tạ Nguyên kéo tay tôi lại. Nước mắt lưng tròng, Nguyệt Sang. Em không thể đi. Em đi rồi anh biết phải làm sao. Anh biết mình có nhiều sai sót. Sao em không nói với anh? Em cứ nói thẳng với anh. Anh sẽ sửa. Anh thật sự sẽ sửa. Tôi hất tay anh ra. Tạ Nguyên, tôi từng muốn nói chuyện tử tế với anh. Nhưng anh đã cho tôi cơ hội chưa? Anh còn nhớ đêm hôm đó không? Anh mua cho một nữ minh tinh một sợi dây chuyền trị giá 100 triệu. Tôi chỉ muốn hỏi anh tại sao? Tại sao với người khác anh có thể rộng rãi như thế, mà với tôi lại đầy cảnh giác đề phòng? Tôi thật sự không hiểu nổi. Tạ Nguyên, anh có biết không? Đó là ngày kỷ niệm 1 năm kết hôn. Cũng là tròn 4 năm yêu nhau của chúng ta. Gương mặt Tạ Nguyên bỗng tái nhợt. Bước chân hơi loạng choạng, Nguyệt Sang. Hôm đó anh không cố ý. Tôi gật đầu, tôi biết. Tôi biết anh không cố ý. Bởi vì anh thậm chí còn quên mất ngày kỷ niệm của chúng ta. Không phải cố ý. Chỉ là anh không quan tâm mà thôi. Tạ Nguyên vẫn muốn cứu vãn, Nguyệt Sang. Hôm đó em hỏi anh sao lại tặng cô ta dây chuyền. Anh tưởng em chỉ để tâm đến món đồ, nên đã hiểu nhầm. Nếu em nói thẳng với anh tuyệt đối sẽ không như vậy. Tôi bất lực khép mắt lại. Tạ Nguyên, anh có biết không? Ngày hôm đó, bà tôi đột nhiên nhập viện cấp cứu. Bệnh viện bảo tôi gọi điện thanh toán viện phí. Nhưng trên người tôi không có nổi 1 đồng. Tôi không còn cách nào. Người duy nhất tôi nghĩ đến chỉ có anh. Bên cạnh tôi, chỉ có anh là người có thể lập tức đưa ra vài chục vạn để chữa trị. Là tôi lên tầng tìm anh. Gõ cửa phòng anh. Tôi nói với anh rằng bà tôi bị bệnh. Có thể cho tôi mượn chút tiền viện phí không? Nói đến đây, mũi tôi cay xè. Tôi nghĩ cảnh tượng đêm đó sẽ khắc ghi trong lòng suốt đời. Tôi gõ cửa bên ngoài, dùng giọng điệu hèn mọn nhất trong đời mình cầu xin Tạ Nguyên. Xin anh cho tôi mượn ít tiền. Bà tôi bị bệnh rồi. Vậy mà anh đã làm gì? Tạ Nguyên, lúc đó anh mở cửa. Nhìn tôi với ánh mắt đầy khinh miệt. Anh nói, Nguyệt Sang. Giờ cô vì tiền. Ngay cả chuyện người nhà ốm cũng bịa ra được sao? Cô còn biết xấu hổ không? Nói xong liền đóng sầm cửa lại. Tối hôm đó tôi vừa khóc vừa đi tìm Tống Mạt Niên. Bảo anh ta đưa tôi 1 triệu. Tạ Nguyên nhìn tôi. Trong mắt đầy vẻ không thể tin nổi. Nguyệt Sang, xin lỗi. Anh không biết, thật sự không biết. Anh không ngờ lại trùng hợp đến thế. Khoảnh khắc đó, tôi không thể kìm nén nỗi uất ức suốt 3 năm. Tạ Nguyên, anh lúc nào cũng không biết. Không ngờ hay là không buồn biết. Nếu hôm đó Tống Mạt Niên không chịu giúp tôi, thì bà tôi đã chết rồi đấy. Chính bà đã đón tôi ra khỏi trại trẻ mồ côi, nuôi tôi khôn lớn. Lúc chúng ta kết hôn, bà đã lấy ra bộ đồ tươm tất nhất, để ra mắt bố mẹ anh. Anh còn nhớ bà nói gì không? Bà nói bà không cần gì cả. Chỉ mong anh đối xử tốt với tôi. Tạ Nguyên, giờ tôi cũng không mong anh tốt với tôi nữa. Chúng ta chia tay trong yên ổn đi. Đến đây thôi. Trước sự níu kéo của Tạ Nguyên, tôi không hề ngoái đầu mà rời đi. Sau khi rời khỏi nhà họ Tạ, tôi vừa xử lý thủ tục ly hôn, vừa chuẩn bị cho công ty của mình. Dù sao mấy năm nay, nhờ có Tống Mạt Niên và những người khác, tôi đã tích lũy được không ít tiền. Trong mấy năm hôn nhân với Tạ Nguyên, tôi càng nhận ra, phụ nữ không thể không có sự nghiệp riêng. Sau khi tích góp đủ vốn, tôi nghĩ thay vì đi làm thuê, chi bằng tự mình khởi nghiệp. Nhưng trước tiên phải giải quyết chuyện ly hôn với Tạ Nguyên. Anh ta nhiều lần trì hoãn, không chịu gặp luật sư của tôi, luôn viện cớ bận công việc, khiến quá trình ly hôn mãi không thể hoàn tất. Ngoài ra chuyện tôi thả 3 câu cùng lúc, cũng bị Tống Mạt Niên bọn họ phát hiện. Mỗi ngày họ đều đến đòi tôi cho một lời giải thích. Phối Xuyên nói, Nguyệt Sang, tôi lại là con cá cuối cùng của em sao? Tại sao em lại nhận lời họ trước? Tôi không cần biết, em phải chọn tôi. Giang Tống Niên nói, Nguyệt Sang, dạo này em đang khởi nghiệp sao? Có gì cần giúp đỡ thì cứ nói nhé. Tống Mạt Niên hỏi, khi nào em mới ly hôn với Tạ Nguyên? Bất đắc dĩ, tôi lấy lý do Tạ Nguyên không muốn ly hôn. Tôi chỉ muốn tập trung giải quyết chuyện ly hôn trước. Không ngờ họ lại trực tiếp đi tìm Tạ Nguyên, ép anh ta ly hôn với tôi. Ai ngờ giữa 4 người xảy ra xô xát.
Trong lúc nóng giận, Tạ Nguyên đánh bị thương Phối Xuyên. Phối Xuyên là người thù dai, bị đánh xong liền ghi hận, thề sẽ bắt Tạ Nguyên trả giá. Phối Xuyên từng lăn lộn thương trường nhiều năm, bề ngoài có vẻ bất cần, nhưng thủ đoạn rất cứng rắn. Anh ta kết hợp thế lực nhà họ Tống, cộng thêm tài lực của Giang Tống Niên, tổng lực bao vây sản nghiệp nhà họ Tạ. Dù nhà họ Tạ có chút nền tảng tài chính, nhưng đối mặt với 3 gia tộc lớn, công khai khiêu chiến như thế, cũng không chống đỡ nổi. Cổ phiếu công ty nhà họ Tạ tụt dốc nhanh chóng, kinh doanh thua lỗ ngày càng nặng, suýt chút nữa phá sản. Phối Xuyên nói với Tạ Nguyên, nếu anh ta chịu ly hôn với tôi, anh ta có thể xem xét tha cho nhà họ Tạ một con đường sống. Tạ Nguyên đồng ý. Hôm đó anh ta mang theo một bản thỏa thuận ly hôn, xuất hiện trong văn phòng của tôi. Từng là thái tử kiêu ngạo nhà họ Tạ, giờ đã tiều tụy không nhận ra. Tôi đọc từng điều khoản trong thỏa thuận ly hôn. Tôi hỏi anh ta, Tạ Nguyên, anh muốn tôi ký bản ly hôn này thật sao? Không phải anh từng nói chết cũng không ly hôn sao? Vậy tại sao chỉ vì Phối Xuyên dọa dẫm vài câu, anh liền đồng ý ly hôn? Vậy trong mắt anh, tiền vẫn quan trọng hơn tôi phải không? Anh có dám thừa nhận anh cũng là kẻ ham vật chất không? Nghe xong câu đó, Tạ Nguyên bỗng ngẩng đầu nhìn tôi. Câu nói ấy, sau 3 năm tôi mới có dịp trả lại cho anh. Là người từng là bạn đời của Tạ Nguyên, tôi quá rõ vết đau nằm ở đâu. Từng có lúc Tạ Nguyên gọi tôi là kẻ ham vật chất, chỉ vì anh ta đứng ở vị trí cao, tự cho mình quyền suy đoán người khác. Bởi vì anh ta sở hữu của cải, nên nghĩ tình yêu cao hơn tiền bạc. Anh ta khinh thường tất cả những ai coi trọng vật chất, và nghĩ tôi cũng là loại người đó. Từ đó bắt đầu châm chọc và đè nén tôi. Nhưng khi anh ta rơi từ đỉnh cao xuống, mất sạch mọi thứ, người từng cao quý ấy cũng không thể tin rằng tình yêu có thể vượt qua tất cả. Thậm chí vì muốn trở lại cuộc sống như trước, mà sẵn sàng hy sinh cả tình yêu. Đó chính là bi kịch lớn nhất của Tạ Nguyên. Anh ta chê tôi ham vật chất, nhưng thực chất, chính anh ta mới là kẻ như vậy. Tôi đặt bản thỏa thuận ly hôn đã ký lên bàn. Không có vấn đề gì với bản ly hôn. Tài sản không phân chia. Chúng ta tự lo phần của mình. Tạ Nguyên nhìn chằm chằm bản đó hồi lâu. Cuối cùng cũng ký tên mình vào. Khoảnh khắc anh ta đặt bút ký, tôi nhẹ nhõm thở ra một hơi. Cuối cùng cũng ly hôn rồi. Phối Xuyên nói được làm được. Ngày tôi và Tạ Nguyên cầm được giấy ly hôn, anh ta cũng ngừng tấn công nhà họ Tạ. Tạ Nguyên quay lại công ty, chuẩn bị vực dậy, mở cuộc họp cổ đông. Nhưng phát hiện tôi cũng có mặt. Nguyệt Giang, sao em lại ở đây? Tôi nhìn anh ta, mỉm cười nhẹ nhàng. Có lẽ dạo này tổng giám đốc Tạ bận chuyện khác. Mở họp cổ đông mà quên xác nhận lại cơ cấu cổ phần rồi. Hiện tại tôi đã là cổ đông lớn nhất của tập đoàn nhà họ Tạ. Ánh mắt Tạ Nguyên hiện lên vài phần hoảng loạn. Tôi đã tranh thủ lúc trước Phối Xuyên ép giá Tạ Thị. Cổ phiếu tập đoàn Tạ Thị lao dốc mạnh, liền điên cuồng mua vào cổ phiếu, thậm chí còn liên hệ với vài cổ đông lớn của Tạ Thị. Nhờ Phối Xuyên đứng ra thuyết phục, họ đã đồng ý chuyển nhượng cổ phần cho tôi. Tôi trở thành cổ đông lớn nhất của Tạ Thị. Việc đầu tiên tôi làm là cách chức Tạ Nguyên. Nhìn vẻ mặt không thể tin nổi của anh ta, tôi chỉ cười nhạt, không phải đi làm thì nhàn biết mấy. Anh cứ ở nhà mà làm thái tử đi. Dù sao anh cũng chẳng có năng lực. Cổ tức hàng năm cũng đủ để anh sống rồi. Thế là đủ rồi, tôi cũng là người thù dai. Những lời năm xưa Tạ Nguyên nói với tôi đều muốn trả lại y nguyên. Nhưng có một điều tôi nói không sai. Tạ Nguyên thực sự không có năng lực. Từ khi tôi bắt đầu tiếp quản Tạ Thị, tập đoàn ngày một phát triển hưng thịnh. Phối Xuyên còn đùa, sau này còn gọi là Tạ Thị làm gì? Đổi tên thành Tô Thị cho rồi. Tôi gật đầu, thấy đề xuất đó thật sự không tồi. Ngồi vào ghế tổng giám đốc, tôi mới hiểu Tạ Nguyên trước kia ngốc đến nhường nào. Mỗi ngày ngồi ở vị trí cao như vậy, chỉ biết tính toán xem người bên cạnh có phải vì tài sản của mình không. Chỉ cần họ cho anh ta đủ giá trị tinh thần, thì dù họ thật sự đến vì tiền, cũng có sao đâu. Sau này tôi từng đến thăm Tạ Nguyên một lần. Tất nhiên là để xem bộ dạng mất hồn, sa sút của anh ta. Nhưng khi thấy tôi, anh ta vẫn cố gắng mặc một bộ quần áo sạch sẽ, chỉnh trang lại bản thân, mang theo một tia hy vọng nói, Nguyệt Giang, chúng ta còn có thể bắt đầu lại không? Tôi không trả lời câu hỏi đó, mà hỏi anh, Tạ Nguyên, giờ anh sống có vui không? Anh lắc đầu, còn tôi mỉm cười, vậy thì đúng rồi. Bởi vì trước đây anh cũng để tôi sống trong những ngày như vậy. Tôi dựa vào cái gì để tha thứ cho anh? Ánh mắt Tạ Nguyên lập tức mất đi ánh sáng. Tôi chỉ muốn thấy anh ta như vậy mà thôi. Sau này, công việc của tôi ở công ty ngày càng thuận lợi. Tôi bắt đầu chuyển tài sản sang một công ty khác của mình. Công ty mới ngày càng phát triển mạnh.
Còn Tạ Thị gần như trở thành vỏ rỗng. Tạ Nguyên đến cả cổ tức cũng chẳng còn bao nhiêu. Nghe nói bây giờ anh ta đến tiền mua rượu cũng không có. Tôi rất vui. Chỉ có một chuyện khiến tôi phiền não. Đó là giờ Tống Mạt Niên, Giang Tống Niên và Phối Xuyên ngày nào cũng đến hỏi tôi một câu trả lời. Vì thế tôi lại tìm một cái cớ. Nói rằng giờ là giai đoạn phát triển trọng yếu của công ty. Đợi công ty niêm yết lên sàn rồi tôi mới cân nhắc đến chuyện hôn nhân. Ba người nghe xong liền bắt đầu bàn tính. Xem làm sao để giúp công ty tôi nhanh chóng được niêm yết. Không biết lần này tôi có thể trì hoãn được bao lâu nữa. Một ngày mùa thu, khi cô đang ngồi nhâm nhi cà phê giữa ban công cao tầng, một tin nhắn đến. Nếu một ngày em mỏi mệt, anh vẫn ở đây. Tống Mạt Niên, câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.